Bữa nay chắc cái giá của xăng và dầu nó cao đến nỗi ba ông trời phải tắt cái heat luôn. So just to translate for you, the price of oil and gas is so high today, God had to turn off the heat today. So that's all. But no, cảm ơn mọi người đã tới đây mà thấy dòng nhiều người quá mà mình muốn khóc luôn. There's so many people here. You almost wanted to cry, but cái khó nhất cho Hùng á là khi mà mỗi người họ nói thank you for your service, cái đó là khó nhất vậy đó. Nếu mà họ biết là cái xứ này cho mình cái gì đó mình cái này là cái đồ mà khi mà Hùng vô quân đội là để cảm ơn cái nước này. You know, the hardest thing for me to do is when people say thank you for your service, because honestly, my service is a payment back to this country for everything it's given us. Khi mà mình 4 tuổi, mẹ của Hùng á phải sâu vô cái mấy cái áo quần đó, cái tên của Hùng và chút xíu tiền để nói là đi là thằng con trai của tao, nếu mà mất á xin là soi sóc nó. Thành ra vì vậy á, mấy cái người mà không cho bao giờ mất nước á, họ không hiểu là cái freedom ở bên này là thiệt là precious. When I was 4 years old, my mom had to sew into our clothes notes. This is my son, and a little money. Please take care of him in case we get separated. So people who've never lost a country don't understand how precious and how fragile liberty is. And vì vậy hôm mấy vô trong muốn đi là ứng cử thì đó khi mình dòm cái cabo rớt á, giống như là xứ Việt nó rớt á, Hùng mới qua bên đó từ tháng Giêng 21, cái tự nhiên 6 tháng sau cái mình mất cái xứ đó, mình đánh nhập bên đó 20 năm, cái tự nhiên ông ba nó làm rớt luôn. Rồi mình thấy mình thấy coi là nếu mà mình mất xứ này á, xứ Mỹ này á, mình không có chỗ nào khác đi hết. So the hardest thing is when I was I left Kabul in 2021, January 2021, and 6 months later, this administration caused the country to fall, and we've been over there for 20 years. And if America is the Alamo, yeah, what happens when we lose the Alamo? And that's why I'm going to Congress. Ông Ronald Reagan ông nói là khi mà mình có thể đi qua bên Đức, mình có thể đi qua bên Tây hay mình qua bên Ân Lê, mà không có bao giờ mình là người Tây, người Đức hay là người Ân Lê, mà ai cũng qua bên Mỹ thành là người Mỹ hết. Thành ra vì vậy mình quý cái xứ này lắm. Ronald Reagan said it best when he said that if you go to France, if you go to Germany, or you go to England, you'll never be French, you'll never be German, and you'll never be British. But anybody can come to the United States and be an American. I don't have to speak in French, right? Personne ne parle français ici? Okay. Parlez-vous français, s'il vous plaît? Okay. Yeah. But không có ai mà bao giờ có thể nói là người Việt qua bên này không có làm gì hết. Tại mình qua bên này mình làm khó gắng, mình lên nhiều hết. Nhưng mình own mấy cái shop, mình own mấy cái business, mình vô quân đội, mình vô mình làm đủ thứ đồ cho cái xứ này. Tại cái xứ này á, giống như cô Kim Dương nói đó, cái xứ này nó cho mình là cái thang mà mình phải tự leo lên. Cái người Việt không có bao giờ mình cần giúp hết, mình chỉ có cái chance thôi. Thành ra vì vậy người Việt qua bên này á, mình làm khó gắng, mình làm thiệt là giỏi, and vì vậy mình trả lời cái xứ này với cái service của mình. Let it never be told that the Vietnamese people needed handouts. We came over here and we rolled up our sleeves and we worked hard and we earned everything that we got. We didn't ask for lifelong handouts. One of my mentors, Miss Kimmy Young, said, America provided the ladder, but you still have to climb up yourself. So let it never be said that the Vietnamese people needed any help. All we needed was the opportunity. So vì vậy khi mà mình muốn là cái voice của người Mỹ gốc Việt, mình muốn là nó chỉ mỗi người khác đó là nó làm sao mình làm khó gắng, mình chạy cái mình tự chăm sóc mình.
So that's why I wanted to run for Congress, because I want to be the voice of what we call ourselves. We don't call ourselves Vietnamese Americans. We call ourselves Americans with Vietnamese roots. And I want to be the voice of the Americans with Vietnamese roots to show what hard work means and what it looks like to take all the opportunity you have and make it your own. So, cùng muốn cảm ơn mỗi người đã tới đây, muốn lấy thì giờ để nói chuyện với mỗi người để mình để cảm ơn mỗi người đã tới đây. I don't want to take too much time. I wanted to use this time to go meet everybody and then just talk to them. But what I do want to say is my qualifications. Muốn nói là cái qualification của Hùng á, lúc xưa trong Hải quân á, Hùng viết cái budget của Hải quân 140 tỷ. Hùng là người làm việc, viết vài mấy cái policy. Hùng qua bên 50 nước, mình nói 5 thứ tiếng, mình biết làm sao làm foreign relation. Hùng làm việc cái FBI, cái Joint Terrorism Task Force trong 4 năm. Thành ra mình Hùng hiểu là Homeland Security. Hùng lúc xưa làm gì đó, Hùng biết là National Defense. Và Hùng mình là người immigrant, thành ra mình hiểu cái immigration law. Thành vì vậy cái đó là qualification của Hùng là hay hơn mấy người khác, thì đó mấy người kia họ không biết làm sao làm việc trong Congress ấy. Khi Hùng qua cái Congress ấy, mình một cái group của 30 người mà cũng là lúc xưa quân đội mà Special Forces mà SEAL mà làm việc đấy á, thành ra Hùng không phải là một mình đâu. Hùng là 15% của cái voice của Republican. Hùng đấy còn làm việc với ông Ronnie Jackson, còn làm việc với ông Mike Waltz và ông Brian Nass ở dưới Florida. Hùng làm việc với ông Tom Cotton và ông Rick Scott. Mình khi mình vô bên đó mình đã biết nhiều người này. Thành ra 2 năm nhiều khi mà họ vô trong này họ chưa biết tắm nằm đâu nữa. Thành ra mà mình biết rồi, tại mình đã làm việc với mấy người Congress rồi. So when I go in there, I just want to tell my qualifications. In the Navy, I wrote and balanced the Navy's budget, $140 billion for 2 years. I also wrote policy for the Department of Defense and the Department of State. I also worked in more than 50 countries. I speak 3 languages fluently. I also I worked with the FBI Joint Terrorism Task Force, so I understand Homeland Security. And also, obviously, I know national defense. But honestly, who better to talk about immigration than immigrant himself? So I want you guys to know, as I go into Congress, I'm not going by myself. I'm not one of 435. I'm also part of SEAL Pack, which comprises of special forces and SEALs that I've worked with in the past. So the 30 of us represent the 15% of the Republican vote as well. So I'm not by myself. Also, I've been working with members of Congress already. I've worked with Ronnie Jackson from Texas. I've worked with Brian Nass and Mike Waltz in Florida. I've actually helped Senator Rick Scott look over the Rescue America plan, as well as Tom Cotton, to look at how to fix the U.S. Navy. So I'm not going in there and trying to figure out the first 2 years where the bathroom is. I already know where it is. I'm going to be rolling up my sleeves and working from day one. So